sữa và chúng ta thấy luôn nhé. Trà sữa chúng ta ra ngoài đi Lucky, nó lạnh tới độ mất. Đây là hậu quả của việc chơi trốn tiền mà trong chúng ta sẽ cho dung dịch rơ miệng vô nha. Ôi, cậu tìm thấy tớ rồi, nhưng mà cậu có người giúp đỡ. Còn đi kiểm tra bên kia đi, không có. Bây giờ ta dung dịch rơ miệng vào một ly. Chúng ta cho 2 dòng. Chúng ta cho hết một chai luôn. Chai và mình cho 2 chai, đây 2 chai. Bộ nó nói nó nói hoài chữ hả? Dạ, nó nói gì đâu, nó đang quay mà. Im lặng đó, chúng ta phải chơi trốn tìm thật rồi. Ôi. Bên kia có tiếng động, chị muốn chú ý kỹ. Chú ý sẵn sàng. Sao phải bằng tay luôn nha. Lối này. Lối kia. Chắc là tiếng gió thôi. Ngoài này chẳng có gì hết. Chúng ta rút lui thôi. Tại sao hai người bọn họ lại trở thành như vậy chứ? Chúng tôi không thể không giữ thưa sếp. Cứ tìm tiếp đi. Nó đang ở đâu đó ngoài kia. Mình chắc chắn là như vậy. Mình có thể ngửi thấy mùi của nó mà. Gã con đó nên giờ ta chứ. Họ cần tới pháo đài rồi. Ta cần phải đuổi họ đi và cảnh báo cho những người kia. Cái đồ gì vậy chứ? Không phải tôi, phải là bộ lỡ chân của mình thôi. Đó là một cách hay để đuổi họ đi á. Có chuyện gì vậy? Đây là cái kiểu gì? Cảnh sát đang ở phía sau, chúng ta phải ngụy trang ngay. Công đeo ba lô phản lực và bật chế độ ngụy trang lên, hiểu chưa hả? Sẽ trốn tìm công.